Ăn đi Tinh Tinh. Đi ăn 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 ăn. Ăn. Rồi Tinh Tinh đi đồ ăn không? Ăn lẹ đi tận quê đó. Đó, không muốn ăn sắm cho người. Sắp Sắp nó hơi bị sai đấy. sắp mật ra bà nội. Bạn đang ăn cái bột này, bạn ăn luôn hả? Không phải cái gì nè, ăn rau nè vô được. Đúng rồi, ngon kéo ngon. Con bà hả? Qua chơi. Coi kéo được hả? Đứa nào cũng nói. Chào. Ăn thử coi thử ăn thử này cái đô người ăn này nó Là tới đó, ăn sao đó. tao như vậy. Ngồi bên này, đưa cho em. Ngồi bên này. Bỏ qua đợi cho em ăn. Tại đi còn ăn à? Tại đi còn ăn đâu? Cái này không có cái gì đâu, con cũng phải ăn đó. Cái gì là hơi đỉnh cái Để nói con rồi. Ủa, sao đâu bỏ qua đây không hả? Con cũng vui với những ta thì đồ chỗ hồi dừa. Bây nhiêu không tát nhiều luôn con gái. Nội ăn mực nè. Chúng ăn ra lấy xào. Cơm, còn cơm nào nữa không? Thịt heo này, bắt đầu ăn thịt heo được không? Cái mực kia mình nhỏ nhỏ được không? Đó, xa sao rồi. Không như này. Đó đó. Thử đây. Thử đi. Ăn nè. Đi nè. Được không? Sao? Quá hả? Để nó nguội chút không? Ăn bữa cơm đó hả? Sao này ăn được cơm được đó. Đưa nè. Quá hả? Nội này ăn với rau. Ăn này đâu? Điều mà đưa được do. Sao rồi đi ăn được cơm được đó sao? Cá nữa. Nó nguội cho mình ăn. Cá xài mình được không nữa? Cái gì? Mình đưa rồi nó còn nó ăn. What did you say? Rớt đi ở đâu? Nếu mà nội ăn mấy cái bánh thịt heo không? Mực nữa, khéo ngon. Ngon ngon. Ba còn khéo vậy. Trên đâu hả? Để con mình đi nó Hả? thôi cho Ngon em. Ngon không? Ngon không? Rồi ăn đi con. Ăn đi con. Ăn hết nha. Con ăn cái gì vậy? The other one they closed today. Okay? Rồi ăn đi.
Đúng rồi. After this, we go. Ăn đi miếng. Sang ăn đi. Okay? Tí. Có đâu, có đâu. Đó, quay qua nó lại. Đúng. Rồi, thử ra lấy đi. Mình chống lên đây đặt món ăn gì ăn đụng đụng họ ăn đấy lên gì ăn Ăn cái nó thành cái đây. Nói chung làm theo kiểu Mỹ á, chứ không phải mẻ. Rồi nó ăn cà rốt được không? Bánh này còn ăn không có đụng cái đĩa nữa. Đi tự ăn miếng cơm, hoặc là ăn cái miếng cơm này cũng ngon. Let me show you one more time. À, ăn cái miếng cơm đi. rồi mình lên Còn cơm ăn cá ăn không? Ăn cá không? cơm thằng ăn cơm thằng ăn 2-3 miếng ra luôn nó được rồi thì chẳng em bỏ ăn rồi chẳng bỏ cơm rồi chẳng bỏ cơm ăn đâu là được rồi Cái miếng cơm thử đi. Cắt ra thì mình mở thôi, mình mở ra rồi. Nạp cái đó. Ăn được không? Ok đó. Rau con ngon quá. Rau con ngon quá. khó em không có được Ăn chung lượng miếng cơm mẹ khó ăn. Yes, me. Did you find everything for your meal? Have some spoon. Yes, of course. có gì tại sao mà nó là con gì vậy Tạo cho dương ăn phải không? mà gì là thôi rửa tới tay nữa ơi em ăn được Ăn cái cán không? Mà lấy cái cán nha. cái này cháy 3 cái rồi thôi được rồi đừng ăn cái cục này Biết nữa chưa? cục này đó 3 cái đấy đó một là được cháy nó được rồi Daddy, it's hot. Có còn hả? Có rồi. giờ Vô cái này. giờ Được rồi. sớm Đây đâu? để cho ăn thì chưa đồ ăn được Daddy, Daddy, can I have a strawberry donut after this? Not from Papa Donuts. Okay? Yeah, I want strawberry frosting with rainbow sprinkles. Rồi. Yum. Được cái gì nào đó không? I'm just pretending to eat it because Để ra xào I'm riêng. getting a strawberry donut with rainbow sprinkles. ăn cái đâu rồi được ăn mình tính ăn Không, cái đó nó Spaghetti. cái này bự quá ăn xong rồi hết. mà là thôi ăn rồi tính đấy con đi đợi chút chuyện thôi mà là thôi ba đi cân hàng đi con yên con đây ba đây đi cân hàng con không ngoài nữa đó ngon ngon Mực ly ngon nè. đó Mực lạ, mực má. ông mà đồng thôi Con đi qua đây không? Ngon. sắp là đúng rồi các bạn dầm dầm đi quay phim đây dầm xong rồi mới lấy dĩa lấy rồi sắp là tôi vậy đó mình là người thì nó sắp lên chị gọi nha nên một số con đi ăn Mực đi ngon. Rồi con ăn. Tại cả khác. ăn con đi Xong rồi hả? Rồi, bỏ con miếng cơm đi. Rồi, cho con miếng cơm đi. ê no nó bị cái này này con này Ăn cơm để con lấy mực nha. giỏi quá trời ơi tay tôi mình ăn giỏi ghê bữa trưa này có đi sang không trời ơi tay giỏi quá
cãi bị sướng. Rớt, rớt. Cãi bị sướng. Rớt, rớt, rớt. 3 cái một cái bánh. Dẹp đồ quay dẹp dẹp đồ quay đi xuống. Ba ngồi đây đi. Ba ngồi đây đi. I left another spoon in the table. Okay, sure. Một cái nữa. Một cái, nhà em một cái đây không nhé. Nhà em một cái.